ta lấp được những cái rãnh nước nó chết ở chỗ đường thì đi xe nó cũng dễ thôi con ạ. Vâng. Mà hôm trước bố thấy con đi xe đây cũng thỉnh thoảng suýt nữa ngã rồi. Vâng. Thế hôm nay bố con mình cũng tranh thủ làm cho gọn gàng cái chỗ rãnh này đi bố ạ. Đi xe nó sẽ an toàn hơn. Hôm nay con có đi thu hoạch không? Con có bố ạ. Nhưng lát nữa con mới đi ạ. Vậy à? Vâng. Đây này, Vâng. trời nó cũng nắng rồi, con có đi thu hoạch thì đi đi. Vâng ạ. À mà hôm qua thì bố cũng đi qua vườn mít thấy có mùi thơm đấy, hay con xuống đấy kiểm tra đi, nếu có thì con đấy đi chợ đi. Vâng ạ. Để bố làm. Thì còn một đoạn này bố làm nốt nhá. Được. Con cũng tranh thủ xuống vườn kiểm tra xem có một tí không ạ. Bố ơi, con thấy trời nắng rồi. Thôi bố cứ nghỉ ngơi đi, vào trong nhà nghỉ. Xong rồi cho bé Nguyên học giúp con. Lúc nào chiều mát thì làm tiếp. Bố nghỉ tay đi. Con xuống vườn xem có mít gì không. Bố đi nhá.
rồi. Này quá đỡ được quả mít rồi. Quả này chín thơm thật đấy. Thơm quá. Không biết còn có quả nào chín nữa không nhỉ? Quả trên kia mình cũng lấy xào gõ hết rồi. Không có quả nào chín. Ổi này nhiều quả quá. Hôm trước bố bảo bố bóc hết rồi mà. Hay là cây này bố lại quên nhỉ? Nhìn những quả ổi này cũng ngon thật đấy. Nhưng nếu không bọc được sớm thì côn trùng nó cũng sẽ ăn hỏng hết quả. Sao này nhiều quả chín quá. Rồi chín ngọt quá. Nhưng thấy rồi chín cũng chưa đều. Chắc là 1-2 ngày nữa mình mới thu hoạch được. Bây giờ mình phải tranh thủ đi xem có quả mít nào chín không đã. Hái còn mang đi chợ. Quả này chín rồi. Chắc mình phải lấy dao thôi. Nhìn mít ngon quá. Mình thấy ở kia có một quả hình như bị chuột cắn thì phải. Không biết có chín không nhỉ? Quả này cũng chín, mùi cũng rất thơm. Nhưng mà tiếc quá, lại bị chuột nó ăn mất. Rồi, quả này mình cứ để ở nhà để mà ăn cũng được. Mình sẽ lấy dao cắt bỏ cái phần chuột nó ăn đi. Phần phía trên này vẫn còn ngon mà. Còn chỗ mít này mình mang ra chợ để bán. Mình cứ để đây đã. Rồi đi chợ về thì mình sẽ mang về ăn.
mình sẽ cố gắng gom đủ tiền rồi trả lại cái số tiền cho Duyên mà lần trước mình đã lấy của nhà cô ấy. Tạm thời bây giờ mình cũng chưa có đủ tiền, mình cứ đưa trước cho gia đình cô ấy 25 triệu đã, còn số tiền sau thì mình sẽ gom dần và trả dần cho nhà cô ấy vậy. Mình cứ đưa trước cho gia đình cô ấy lần này đã, còn số tiền còn lại thì mình sẽ đi tìm một công việc ổn định, rồi mình sẽ gom dần và sẽ trả hết cho nhà cô ấy. Mình cũng không muốn liên quan gì đến gia đình nhà cô ấy nữa. Trong thời gian vừa rồi mình cũng đã làm phiền gia đình cô ấy quá nhiều rồi. Mình mong rằng Duyên cũng sẽ nhận lại số tiền này. Mình cũng cầu mong là cô ấy sẽ nhận lại số tiền này để mình không phải áy náy trong lòng nữa. Ngồi đấy nhá. Mẹ không làm cũng một thọc chuối để ông cho mình chơi nhá. Tôi có chơi súng này không? Có à? Tôi có chơi súng này không? Có à? Bằng này nhá. Bằng này được không? À, bắt đầu làm nhá. Tôi bắn cái này chưa? Bằng đấy. Để làm cái này nhá. Ừ. Đây, ông bắn này. Bắn này, quay này. Bằng đấy. Chưa? Muốn bắn được không? À, cho cái này nó dễ. Ai, quên bắn. Có ông rồi. Bắt đầu đợt ông nhá. Đâu bắn quên này. Bằng. Đúng chưa? À. Bằng. Đúng rồi.
bắn trúng ghê nhỉ. Bằng nguyên dính đạn rồi. Đâu vậy? Đâu rồi rồi? Để nó bắn ghê quá. Cho rồi. À. Bên bắn ghê quá. Ui, cho rồi. Ui, nó bắn ghê quá, mình không tránh được. Ghê, bọn này ghê quá. Đưa tay lên. Không đưa tay. Bằng. Mình phải bắn càng ngày càng chiến đấu hăng say ghê. Băng đánh đạn ghê quá. Đưa tay lên. Băng. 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 Họ bắn mình không lên đạn kịp. Băng. Băng. Ông ơi, có ai để làm mình vậy? Ai con? Nói sao đến nhà mình có việc gì nhỉ? Chào bác ạ. Vâng, chào cậu. Thế cậu là đến nhà tôi có việc gì vậy? Cháu đến gặp Duyên có chút việc bác. Thế tôi cũng vừa đi chợ rồi, mà một lát sau nó mới về. Cháu có thể đến đây đợi Duyên một lát được không hả bác? Cũng không được đâu gọi. Tôi gia đình thì tôi cũng không muốn liên quan tới cậu đâu. Dạ vâng ạ. Bác nói vậy thì thôi ạ. Nhưng mà cháu có số tiền này. Lát nữa Duyên về, bác có thể đưa cái số tiền này cho Duyên giúp cháu được không ạ? Không được đâu cậu. Tôi cũng nhận số tiền này. Nếu như mà cậu muốn đưa cho Duyên thì cứ cậu gặp trực tiếp Duyên, đưa cho Duyên cũng được. Dạ thưa bác, đây cũng là cái số tiền mà trước đây cháu cũng đã vay Duyên. Bây giờ cháu cũng đã gom đủ tiền và cháu muốn trả cho cô ấy, nên bác cứ cầm đấy và đưa giúp cho cô ấy giúp cháu ạ. Nếu như mà số tiền cậu nói là cậu nợ Duyên thì bây giờ cậu cũng phải trực tiếp gặp Duyên và trao trả cho Duyên. Chứ tôi không dám nhận. Tôi nhận thì nếu nó xảy ra chuyện gì thì tôi cũng không biết nói thế nào. Đây cũng là cái số tiền công mà trước kia cháu lấy từ nhà Duyên ạ. Trước kia thì cháu cũng khó khăn nên cháu cũng đã đòi tiền công khi cháu đến nhà cô ấy làm giúp đỡ cô ấy. Bây giờ cháu cũng suy nghĩ lại rồi, cháu không nên làm như vậy, nên hôm nay cháu mới đến đây để trả lại cô ấy số tiền này ạ. Nhưng mà số tiền này thì tôi cũng không dám nhận. Bây giờ mà tôi nhận thì tôi cũng biết số tiền nó như thế nào. Và hơn nữa thì Duyên về nó nói tôi thì tôi không nhận đâu. Thưa bác, đây là cái số tiền mà cháu nợ Duyên. Hôm trước cháu cũng gặp cô ấy, cháu cũng nói chuyện với cô ấy rồi, nên bác cứ cầm cái số tiền này đưa cho cô ấy giúp cháu. Nhưng mà tôi cũng không thấy Duyên nó nói chuyện gì đối với tôi cả, mà tôi cũng không dám nhận đâu. Cậu nói như vậy thì tôi cũng chưa tin đâu. Nhưng mà hôm nay cậu đem cái số tiền này đến đây để mà đưa cho Duyên, không biết rằng cậu có mục đích gì đây. Cháu không có mục đích gì đâu bác. Bây giờ cháu nói gì chắc chắn là bác cũng sẽ không tin, nhưng đây là sự thật. Cháu cũng muốn trả lại cho cô ấy cái số tiền mà trước kia cháu lấy từ nhà cô ấy, nên bác cứ cầm giúp cháu ạ.
thôi bây giờ tốt nhất là cậu đem cái số tiền này về đi. Bác cứ cầm lấy số tiền để giúp cháu. Tại vì cháu cũng biết là cháu cũng đến đây làm phiền gia đình bác quá nhiều rồi. Bác chắc cũng không muốn nhìn thấy cháu đến đây nữa. Nếu hôm nay bác mà không nhận thì ngày mai cháu sẽ đến. Thì hôm nay bác cứ cầm lấy số tiền này và mang về đưa cho Duyên giúp cháu ạ. Thôi được rồi, để tình cậu thì lần này tôi nhận, thì thứ mai cậu cũng đừng đến đây để mà gây phiền hà đối với gia đình nhà tôi nữa nhé. Vâng, cháu hứa từ mai cháu sẽ không đến đây làm phiền gia đình bác nữa đâu ạ. Khi nào mà Duyên đi thu hoạch về ấy, thì bác đưa số tiền này cho cô ấy và bác nói với cô ấy là cháu cũng đã đến đây và trả lại cái số tiền mà trước kia cháu đã lấy từ nhà cô ấy. Và nếu cô ấy có thắc mắc gì thì bác cứ bảo cô ấy là gọi điện cho cháu để cháu đến đây cháu sẽ giải thích cho cô ấy hiểu ạ. Liệu cậu có nói thật hay không đây? Dạ, cháu nói thật bác ạ. Thôi được rồi, bây giờ tôi sẽ nhận số tiền này, và khi nào con Duyên nó đi thu hoạch về thì tôi sẽ trao trả nó số tiền này và cũng nói cho nó rõ hết mọi chuyện là cậu tới đây. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn bác. Cháu cũng trả cho Duyên được số nợ này thì trong lòng cháu cảm thấy rất là nhẹ nhàng bác. Làm người ấy, quan trọng nhất là niềm tin. Hôm nay lời hứa của cậu thì tôi cũng tạm tin như cậu. Vâng ạ, cháu cảm ơn bác. Gia đình Duyên đã giúp đỡ cháu lúc mà cháu gặp khó khăn, nên dù vất vả như thế nào thì cháu cũng sẽ trả lại cho cô ấy đầy đủ số tiền mà cháu đã nợ cô ấy ạ. Chuyện này hôm nay tôi về tôi nói chuyện với Duyên thì chắc rằng là Duyên cũng rất là vui, vì là cậu cũng đã sống có trách nhiệm đối với gia đình nhà tôi. Vâng, cháu cảm ơn bác. Thôi bây giờ cháu cũng còn phải có việc nữa, cháu phải xin phép bác, cháu đi về đấy ạ. Vâng. Vâng, cháu về đấy ạ. Ba hôm nay đến đây chỉ có kế hoạch chứ không nhỉ? Mà mình nhận thế này, đâu về Duyên có trách móc gì mình không đấy? Alo. Ừ. Tao ơi, em đã suy nghĩ lại rồi. Anh có thể quay về chung sống với em và con được không anh Sao? Thế thì để anh chuyển sang nhà em sống cùng với em nhé. Anh cũng nhớ em và con lắm ấy. Vâng ạ, vậy anh về với em nhá. Ừ. Vâng, chào anh. Vậy là Hiền cũng đã đồng ý cho mình về chung sống cùng với cô ấy. Hôm nay mình cảm thấy rất là vui khi mà đã trả được số nợ cho Duyên, lại còn Hiền nữa. Hiền lại còn cho mình quay về sống cùng cô ấy và con nữa. Bây giờ về mình sẽ nói chuyện với chị gái mình sẽ không ở cùng chị gái mình nữa, mình sẽ chuyển đến sống cùng với Hiền. Không biết chị gái mình có ngăn cản mình không, còn gia đình mình nữa. Này, rất là vui. Không bao giờ đến đây làm việc với Duyên nữa. Không bằng. Vâng. Ngươi ơi, ông thấy trời hết nắng rồi, thôi cháu cứ chơi đi để ông đi cất tạc nhé. Ông ơi, mẹ đang về rồi. À thế à? Đâu? Đang về kia rồi.
Để con cất chỗ lạc cái đã. Con trai ạ, chào của con ở đây. Con chào bố ạ. Thế hôm nay không bán hết đi à? Con bán hết rồi. Con quả này là bị chuột cắn mất một gốc nên là con để lại, lát nữa nhà mình cắt bỏ cái chỗ chuột cắn này đi để ăn bố ạ. Thế cũng được. Vâng. Con đi vào nhà đi. Đây kẹo của con đây, con lấy đi. Cho mẹ một cái. Ở nhà với ông có ngoan không? Có. Thì con ngồi đây chơi đi. Con vùi xong mẹ bóc kẹo cho con ăn nhé. Bố ơi, bố cắt lá chuối để ở đây làm gì vậy ạ? Lúc con đi chợ thì bố ở nhà bố làm từ nguyên cái súng bố nguyên chơi mà. À thế ạ? Thế để con dọn đi nhé. Nguyên có chơi súng này nữa không con? Để ông uống nước xong là ông cháu mình bổ mít ăn nhá. Uống nước không cháu? Đây, đúng rồi. Bố cho con xin cốc nước. Con xin. Uống nước đi ạ? Uống nước. Con trai uống nước đi. Con bố mít ăn nhé bố nhé. Vậy mít hôm nay bán có được giá không? Mít bán được giá lắm bố ạ. Vâng, bởi vì đầu mùa nên là bán rất được giá. Thơm quá bố ạ. Để đâu nữa? Không biết này, muối to mà ngon quá con. Vâng, thơm lắm bố ạ. Cái đầy muối á. Vâng ạ. Để mẹ lấy cho. Mít ngọt lắm bố ạ. Bố ăn đi ạ. Quên ăn đi con. Ngon quá à. Vâng. Ở ngoài vườn cũng có nhiều quả to lắm bố ạ. Nhưng mà con cũng kiểm tra hết rồi. Nó cũng chỉ chín vài quả thôi. Thôi mình cứ đi chợ bán dần như vậy cũng được ạ. À Duyên này. Dạ. Lúc con đi chợ thì Pao cũng có đến đây. Anh Pao đến đây làm gì vậy bố? Pao đến đây thì cũng nói chuyện với bố là Pao muốn trả lại cái số tiền công trước kia mà Pao làm giúp con đấy.
mà Pao đòi công thì bây giờ Pao lại muốn trả lại cho con. Hôm trước con cũng gặp anh ấy ở trên đường, anh ấy cũng nói đến chuyện này. Nhưng con nói là con cũng sẽ trả hết cho anh ấy số tiền đó để cho sòng phẳng. Con cũng không muốn nợ làm gì anh ấy ạ. Thế mà Pao nói bố là hôm trước gặp con thì con cũng đồng ý nhận số tiền đó thì bố mới nhận chứ, còn nếu như không thì bố nhận làm gì? Anh Bảo nói dối bố đấy ạ. Con đâu có nói như vậy đâu. Bởi vì con không muốn liên quan gì với anh ấy nữa. Phiền phức và phức tạp lắm bố ạ. Thế thì bố cũng đã nhận mất rồi. Thế thì để ngày mai con mang số tiền đấy đem đi trả cho anh ấy. Con nói như vậy thì con đã biết nhà Pao chưa? Nhà của anh Pao thì bây giờ anh ấy ở cùng với chị gái của anh ấy ở đôi bên kia. Con biết nhà bố ạ. Vậy thì trong chuyện này thì bố lại là người có lỗi con ạ. Không sao đâu bố ạ. Cũng chỉ vì anh Pao đã nói dối bố quá nên bố lại dễ tin thôi ạ. Thôi để mai con mang số tiền đó đến trả cũng được ạ. Con đã trả cho giúp bố nhé. Vâng. Bố đã chót cầm tiền của Pao rồi thì con không trách bố chứ. Con không trách bố đâu bố ạ. Cũng chỉ tại vì bố không biết thôi. Thôi được. Bố ăn nhẹ. Bố cảm ơn con nhé. Không có gì ạ. Mẹ ơi, ngoài ông một con ơi là chơi vui lắm, Thế á? chơi lên chung bò hàng nữa. Chị và trứng bông bằng à? Nguyên Thế bánh con bắn thắng hay ông bắn thắng? Ông là sáng, Thật. thật nhỉ. Lúc sáng trời nắng như thế mà bây giờ nó lại kéo cơn mưa rồi. May là bố cũng làm được cái nhà để xe để nó tránh nắng tránh mưa để cái xe đỡ mùi nó cũng nhanh hỏng rồi. Vâng, con cảm ơn bố ạ. Thời tiết mùa này cũng thất thường. Lúc nắng lúc mưa. Cũng may là con về tới đây rồi. Con thấy ngoài trời cũng bắt đầu có hạt mưa rơi rồi đấy ạ. Bố làm được cái nhà để xe thì bố cũng làm được một cái rào phơi quần áo ở trong đó rồi. Thì bây giờ mình cứ phơi quần áo ở trong đó thì mưa nắng mình đỡ phải chạy. Thế còn cái xào ngoài kia thì mình bỏ à bố? Được, mình cứ biết thế đã. Vâng. Ăn đi con. Ăn no rồi chứ. Bên ngon bố nhỉ? Thế sáng con lấy mít thì đi vườn thì còn nhiều quả không ạ? Cũng còn ít thôi bố ạ. Nhưng con nghĩ rằng cứ để mít ở đó, chín quả nào thì mình ăn quả đấy. Nếu chín nhiều thì mình mang đi bán thôi ạ. Thế cũng được. Con ăn không mẹ bóc cho? À bố này, con thấy dưới vườn roi cũng chín nhiều lắm. Có khi ngày mai con sẽ đi thu hoạch roi để mang ra chợ bán luôn ạ. Trong vườn nhà mình đây thì bố thấy cũng rất nhiều cây hoa quả. Thì mình cứ chịu khó mà chăm sóc vào thì mình cũng sẽ có những nông sản đi chợ bán con. Vâng ạ. Cũng mang trang trại này cũng có rất nhiều loại để mình thu hoạch. Con cũng không phải đi xa, không phải mất tiền vốn để mua rồi mới mang ra chợ bán. Như vậy thì mình cũng rất tiện bố ạ.